Và tại sao Bình Dương á? Bởi vì công ty cho mình cái cơ hội là thành lập một cái công ty ở miền Nam. Thì thời điểm đó là văn phòng ở miền Nam, thì thời điểm đó là mình quyết định chọn Bình Dương. Bởi vì mình muốn đem cái cơ hội nghề nghiệp này đem về cái Bình Dương để cho các bạn trẻ mà đã tốt nghiệp ở Bình Dương, hoặc là đã và đang học những ngành IT ở Bình Dương, sẽ thấy được là cái ngành công nghệ thông tin này nó có nhiều sự lựa chọn, và đặc biệt là không cần phải đi xa như mình thời điểm trước là mình phải làm ở thành phố Hồ Chí Minh. Xin chào mọi người, chào mừng bạn đến với Data House Podcast Living Change trong ngày hôm nay. Thì trong ngày hôm nay chúng ta hãy cùng chào đón một vị khách mời rất là quan trọng, đó là anh Hưng Vũ. Thì với hơn 17 năm kinh nghiệm trong ngành công nghệ phần mềm, thì anh Hưng hiện đang là giám đốc trung tâm phát triển phần mềm của Data House tại chi nhánh Bình Dương. Thì hãy cùng chào đón anh Hưng. Xin chào mọi người, anh là Hưng. Rất vui được tham gia cái buổi podcast ngày hôm nay. Hy vọng là sau cái buổi podcast ngày hôm nay, dựa trên những cái chia sẻ trong cái buổi podcast thì mang lại những cái thông tin có ích cho các bạn. Thì để bắt đầu chương trình luôn thì không để các bạn đợi lâu hơn được nữa, thì anh Hưng có thể chia sẻ một chút về cái con đường, cái hành trình của anh trước khi trở thành giám đốc tại chi nhánh Bình Dương được hay không ạ? Thì như Hằng chia sẻ thì mình có được 17 năm nằm trong cái ngành phần mềm này. Thì mình bắt đầu với vị trí là đầu tiên của mình là tester, software tester, là kỹ sư kiểm thử phần mềm. Tại thời điểm đó thì không có nhiều lựa chọn cho một cái bạn sinh viên mới ra trường như mình. Thì qua quá trình làm tester thì những cái nỗ lực được ghi nhận thì công ty promote mình qua những cái chức vụ khác, ví dụ như về một leader của một cái nhóm, hoặc là QC leader, hoặc là lên hoặc là PM. Sau 10 năm mình gắn bó với công ty tại đi qua những cái vị trí đó, thì bắt đầu là cái thời điểm là cái dự án nó bị đóng. Thì tại thời điểm đó thì là với một cái người lãnh đạo của một cái nhóm, thì mình sẽ là người rời khỏi dự án cuối cùng. Khi mà mình rời khỏi dự án thì nó không có nhiều sự lựa chọn lắm cho mình. Thì cũng may mắn là tại thời điểm đó một cái nhóm đang cần một cái vị trí là Salesforce developer, thì mình tham gia Salesforce tại thời điểm đó. Vậy thì cái quyết định gì khiến anh phải đổi qua Salesforce? Tại thời điểm mà mình thử Salesforce thì mình thấy nó rất là phù hợp với mình. Salesforce đó là một cái hệ thống CRM trên cloud. Thì tại thời điểm mà mình được tiếp cận với Salesforce thì mình đã biết qua những cái CRM khác của những cái hãng khác, thì mình thấy là nó rất là dễ tiếp cận, dễ develop, cũng như là dễ adapt với requirement của khách hàng. Thì đến với Salesforce thì mình được kinh qua những cái vị trí như developer. Sau developer thì mình được làm technical architect, sau đó là software architect, và đến bây giờ là engineering director của Bình Dương. Vậy thì lúc mà anh trước đây là anh làm Salesforce thì cái cơ duyên, cái mối liên hệ nào để đưa anh đến với Data House? Thực ra thì mình bắt đầu với Data House là một freelancer. Tại thời điểm đó thì Data House cần phát triển gấp một cái ứng dụng trên Salesforce, và cái lượng mình tham gia Data House tại thời điểm đó để cũng như là hỗ trợ để build cái ứng dụng đó trên Salesforce. Sau đó một thời gian thì bạn biết là mình join thành nhân viên chính thức của Data House. Nhưng mà để mà là một developer Salesforce ở Data House, nhưng mà có một cái team rất là mạnh ở Bình Dương, thì cái điều gì thúc đẩy anh để trở thành một director ở đây? Tại thời điểm mà mình bắt đầu ở Bình Dương, và tại sao Bình Dương á? Bởi vì công ty cho mình cái cơ hội là thành lập một cái công ty ở miền Nam. Thì thời điểm đó là văn phòng ở miền Nam, thì thời điểm đó là mình quyết định chọn Bình Dương. Bởi vì mình muốn đem cái cơ hội nghề nghiệp này đem về cái Bình Dương để cho các bạn trẻ mà đã tốt nghiệp ở Bình Dương, hoặc là đã và đang học những ngành IT ở Bình Dương, sẽ thấy được là cái ngành công nghệ thông tin này nó có nhiều sự lựa chọn, và đặc biệt là không cần phải đi xa như mình thời điểm trước là mình phải làm ở thành phố Hồ Chí Minh.
Thì em cũng tò mò là với cái vị trí của anh đó thì cái công việc hàng ngày của anh tại Data House là gì? Công việc hàng ngày của mình tại Data House thì mình bắt đầu buổi sáng là mình sẽ gặp các bạn nhân sự về cái vấn đề hoạt động của văn phòng. Cái thứ hai là mình kiểm tra email. Ngoài về mặt quản lý các bạn thì mình còn tham gia vào một số cái dự án. Thì mình kiểm tra email rồi mình trả lời email feedback của khách hàng. Sau đó thì mình kiểm tra những cái tin nhắn thì xem là có các bạn trẻ nào cần hỗ trợ về mặt kỹ thuật hay không, có thắc mắc gì thì mình sẵn sàng giải đáp. Vậy anh Hưng có nhắc đến mấy bạn trẻ thì lúc mà anh làm việc với bạn trẻ như vậy thì có gặp những cái thử thách gì? Thực ra thì thử thách thì cũng có, nhưng cũng rất là vui. Thực ra các bạn còn khá là trẻ và non kinh nghiệm, chưa có được cọ sát với những cái dự án lớn như tại Data House. Thì các bạn thì sẽ đặt những cái câu hỏi về mặt technical, cũng như là những cái câu hỏi liên quan tới về mặt định hướng nghề nghiệp. Ví dụ như hôm nay được chuyển qua dự án này, rồi sau khi hoàn thành dự án này thì các bạn được chuyển qua dự án khác. Thì các bạn bắt đầu là cũng chưa quen đến cái việc đó, bởi vì làm trong cái môi trường software và nhiều cái technology, nhiều cái dự án mà nó trải qua vòng đời ngắn dài khác nhau, thì cái cơ hội mà các bạn được làm việc là một cái điều tốt. Nhưng mà các bạn thì nhiều bạn thì ngại thay đổi, thì mình phải định hướng cho các bạn đó là điều tốt, nhưng phải là gì. Vậy thì anh sẽ định hướng như thế nào để giữ lửa cho mấy bạn làm việc tại đây? Ví dụ từ anh đi, tức là đổi một cái sang một cái technology khác, thì nó là cái cơ hội mới mở ra, chứ không phải là cái gì đó mà các bạn phải e dè. Nó tạo ra một cái bạn dẫn đầu trên cái technology đó, thì nó sẽ là một cái điểm cộng cho tương lai của bạn. Anh thấy những bạn trẻ thì bây giờ thì mấy bạn nên tập trung vào những cái kỹ năng gì cho cái con đường sự nghiệp của bạn nói chung, và cũng cho cái ngành IT nói riêng. Các bạn trẻ bây giờ rất là năng động. Cái điểm mà quan trọng nhất mình thấy là khả năng phải tự học hỏi, bởi vì cái công nghệ nó thay đổi hàng ngày. Nếu mà mình không tự động cập nhật, cũng như là không tự động như là những cái thời gian rảnh mình không đọc thêm thì mình sẽ bị tụt lùi lại. Thì cái việc chủ động cập nhật cái technology cho mình, cái công nghệ cho mình, chủ động tức là trong dự án thì cũng chủ động hỏi. Và khi mà các bạn mà bị vướng một cái vấn đề gì đó nó lâu không giải quyết được, thì nên hỏi những cái người khác có nhiều kinh nghiệm hơn, họ đã làm rồi, để tìm hướng giải pháp nhanh nhất. Thứ ba nữa là cái thái độ trong công việc quan trọng, cái đó là quan trọng nhất. Thì cái này sẽ kiểu một cái câu hỏi mà có một case đi, ví dụ như một bạn đang làm một cái công nghệ .NET hay những cái công nghệ khác chẳng hạn, thì bạn muốn thử cái công nghệ Salesforce, thì anh nghĩ là những cái điều cơ bản mà bạn cần phải nên biết để nhảy qua Salesforce là nếu mà các bạn đã có nền tảng về lập trình về .NET rồi thì rất là một cái điểm cộng rất là lớn cho bạn ha. Tụi anh có một cái lộ trình để tụi anh xây dựng ra để dành để training cho người mới. Thì các bạn mà có cái basic về lập trình thì các bạn sẽ tiếp cận nó nhanh hơn. Tụi anh có một cái lộ trình và cái kiểu như đánh giá, ví dụ như là sau đó 2 tuần hay 3 tuần gì đó thì các bạn nghĩ là các bạn có thể tham gia được dự án. Vậy thì nãy giờ nói rất là nhiều về Salesforce, thì chắc là Data House Bình Dương mình cũng focus rất là nhiều về Salesforce. Thì em cũng thắc mắc là không biết cái định hướng phát triển của Data House Bình Dương mình như thế nào. Mình có tập trung đi một cái group về Salesforce Dev ở đây luôn hay không, hay là mình có cái plan nào khác? Cảm ơn em. Hiện tại thì cái đội ngũ Salesforce ở Bình Dương đã là khá đông rồi. Thì bây giờ công ty sẽ có cái kế hoạch mở rộng ra những cái technology khác cho Bình Dương. Thì cái đó cũng là một cái điều tốt, bởi vì nó sẽ tạo ra nhiều sự lựa chọn hơn cho các bạn sinh viên mới ra trường. Khi mà tìm việc thì thấy Data House không chỉ có Salesforce không, còn rất là nhiều technology khác. Thì anh thấy ví dụ như anh thấy ở Data House đi, thì cái điều gì mà anh cảm thấy sẽ thu hút các bạn về đây? Các bạn có cơ hội được cọ sát với những dự án lớn, đặc biệt là các bạn được làm việc trực tiếp với khách hàng. Cái thứ ba là cái rất là quan trọng là các bạn được on-site, đặc biệt là được đi on-site ở Mỹ. Đó là một cái không phải công ty nào cũng mang đến được cho các bạn. Data House có nhiều cơ hội để đi Mỹ luôn ấy. Vậy thì bây giờ mình nói qua một cái lời khuyên ha. Thì ví dụ như trong công ty có một bạn từ vị trí là fresher ở mọi vị trí trong dự án là PM, tester hay là dev chẳng hạn, thì bạn đang rất là nỗ lực lên vị trí tech lead, PM hay là senior something, thì anh có lời khuyên gì cho bạn đó không? Cảm ơn em. Câu hỏi khá là hay về xây dựng một
cái career path cho một cái con người. Thì tùy thuộc vào cái mình thấy được cái điểm mạnh của bạn. Ví dụ như bạn có thể là technical bạn vừa vừa thôi, nhưng mà bạn có thể là bạn quản lý task được, thì hoặc là quản lý theo sát cái tiến trình của công việc được, của như họ, của mình riêng bạn và của những bạn khác. Thì bạn anh nghĩ là bắt đầu là sẽ phù hợp với cái vai trò là Scrum Master hoặc là PM, Project Manager. Thì mình sẽ định hướng bạn đi học những cái lớp. Thì công ty mình support cái việc học là không có giới hạn nào cho cái việc học hết, nên các bạn cứ việc đăng ký những cái khóa mà các bạn thấy là nó có ích cho cái nghề nghiệp của bạn. Rồi còn nếu mà bạn mà giỏi tech thì anh sẽ có build cái định hướng cho bạn là sẽ lên technical lead, để các bạn sẽ có cơ hội được hướng dẫn những cái bạn mới, cũng như là tham gia những dự án quan trọng. Dạ, nếu như mà thêm một cái câu lời khuyên nữa, thì nếu như mà một bạn đang thắc mắc về cái việc là bạn muốn phát triển theo chiều ngang, tức là thử mọi vị trí trong một cái dự án luôn, thì là phát triển theo chiều dọc, là phát triển focus vào một cái vị trí là dev hay là tester, thì anh sẽ prefer bạn đi theo hướng nào? Khi mà anh train, khi mà tụi anh cái lộ trình train cho một bạn á, thì trong quá trình đó anh sẽ đánh giá được năng lực của bạn. Nếu như một bạn technical mà good á, thì anh sẽ tập trung build bạn, focus bạn trở thành một cái technical hoặc là solution architect sau này. Còn nếu mà bạn kiểu như là technical cũng không good lắm, thì mình sẽ open ra những cái vị trí khác tùy vào cái skill của bạn có. Ví dụ như bạn hoạt bát, nhanh nhẹn thì các bạn có thể là chuyển qua làm BA, Business Analysis. Hoặc là nếu như bạn kỹ tính hoặc là chịu khó thì có thể chuyển qua làm QC, software tester. Dạ, em thấy thì các bạn sẽ có nhiều cơ hội để cọ sát với nhiều cái role ở một dự án. Đúng rồi. Sẽ hiểu được cái tính chất cái công việc đó là gì. Không biết là để quản lý được một cái team như vậy ở Bình Dương á, thì anh Hưng anh Hưng theo cái đặc điểm nào của người lãnh đạo để có thể quản lý được team như vậy? Người lãnh đạo thì để mà quản lý các bạn, mà đặc biệt là các bạn trẻ như vậy, thì mình phải gần gũi với họ để mình hiểu rõ họ. Thì một cái team lớn như vậy thì mình không thể là nằm trong tất cả các project mà các bạn đang làm được. Để khi mà mình gần thì mình mới hiểu được là cái tính cách cũng như là cái khả năng của bạn đến đâu, để mình tập trung build cái người đó lên. Ở Data House thì anh thấy cái giá trị cốt lõi nào thì anh cảm thấy nó mang lại nhiều giá trị nhất cho nhân viên, cho anh em công ty và cả bản thân anh nữa? Cái giá trị cốt lõi mình thấy ảnh hưởng nhiều nhất đến mình và nhân viên ở Bình Dương, đó là cái real relation. Công ty đã tạo một cái cơ hội rất là tốt cho bản thân anh ha, cho bản thân anh trước và các bạn ở Bình Dương được một cơ hội là làm việc tại quê nhà của mình, làm việc được làm cái việc mà mình thích. Vậy thì phần trả lời của anh Hưng cũng khép lại phần podcast ngày hôm nay của chúng ta. Thật sự là cảm ơn anh Hưng đã ngồi đây và chia sẻ về cái hành trình đầy thú vị và những cái kinh nghiệm trong quá trình làm việc tại Data House của mình.